chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái trái tim mini như thế này, siêu đáng yêu luôn nè các bạn. Các bạn có thể là ghép vô cái kẽm cành như thế này để chúng ta có thể là làm bó hoa tặng bạn bè người thân trong những cái dịp lễ cũng như là chúng ta có thể là treo móc khóa nè, rồi treo nôi trang trí hết sức là dễ thương luôn nè các bạn, siêu mini luôn. Cái kẽm cành này nó nhỏ nhưng mà các bạn thấy là nó rất là cứng cáp trên cái kẽm cành này, cho nên là các bạn thoải mái làm trang trí luôn ha, và móc rất là nhanh đó các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu trái tim mini này nha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu trái tim mini này thì các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Mình sẽ móc len miêu cotton cuộn 125g, cỡ len là 2mm và mình sẽ móc cái size kim là 2.5mm. Bây giờ để mình đo cái size trái tim này cho các bạn tham khảo thêm nha. Đây, chiều ngang to nhất của nó sẽ là 4cm nha các bạn. Còn chiều cao này, mình tính cái độ cao nhất đi, khoảng 3.5cm. 4 nhân cho 3.5 nha. Nếu mà các bạn muốn móc nó to hơn thì các bạn có thể là xem clip chậu hoa trái tim á, thì cái trái tim nó to hơn, các bạn có thể tham khảo nha. Chuẩn bị cho mình thêm kéo cắt len với lại kim khâu len. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn nha. Đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 5 mũi móc đơn, 2 3 4 5. Rồi các bạn sẽ kéo cho nó chặt lại và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Ở hàng móc thứ hai các bạn sẽ móc mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn, lên một mũi móc xích nè, đâm kim vào từng chân móc. Các bạn móc 2 mũi móc đơn nha. Vậy là chúng ta sẽ có là 10 mũi móc đơn. Ở hàng móc thứ ba các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, mỗi chân móc các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc đơn. Các bạn móc đến cuối hàng luôn nha. Mình đã móc đến cuối hàng móc thứ ba nè các bạn. Khi mà móc xong hàng móc thứ ba các bạn nhớ móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ cắt len nha, giống như thế này nè. Cái các bạn sẽ móc thêm cho mình một cái giống y hệt như thế này nữa, và chúng ta sẽ không lên một mũi móc xích, cứ trượt mũi rồi chúng ta sẽ tiến hành nối nó qua đây luôn nè. Cái này thì mình sẽ nối nó qua ở bên đây nè các bạn, cái chân móc mũi dời á. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành nối luôn ha. Chúng ta sẽ nẹp nó bên đây, rồi các bạn sẽ dùng cái mũi trượt á để kết nối nó qua, rồi nẹp cái phần len thừa này vào trong mũi móc. Các bạn móc lên một mũi móc xích ha, đâm kim vào cái chân móc kế bên. Các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Ở đây chân cái bên này nè các bạn sẽ móc 10 mũi móc đơn, rồi bên đây sẽ móc 10 mũi móc đơn. Như vậy là ở cái hàng thứ tư này chúng ta sẽ có là 20 mũi móc đơn nha. Rồi mũi móc đơn thứ hai, mũi thứ ba, thứ tư, 5 6 7 8 9 10. Bên đây đủ 10 rồi thì các bạn sẽ móc qua bên đây luôn nha. Rồi bên đây là 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Rồi chúng ta sẽ trượt mũi và kết hàng. Đây, trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên và kết hàng. Rồi, vậy là chúng ta đã kết thúc hàng móc thứ tư, lên hàng móc thứ 5 với một mũi móc xích.
4 chân móc đầu tiên các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn, 1 2 3 4. Hai chân móc tiếp theo các bạn sẽ sử dụng mũi giảm cho mình nha. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ 5 và đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ 6. Các bạn sẽ kéo lên qua và chúng ta sẽ thực hiện một mũi móc đơn như bình thường. Đây được gọi là một mũi giảm nè các bạn. Như vậy các bạn cứ lặp lại cái hàng này, cái cụm này đến cuối hàng ha. Cuối hàng chúng ta còn 2 chân móc thì các bạn sẽ móc vào mỗi chân là một mũi móc đơn nha. Chúng ta sẽ làm 3 cụm như thế này nè. 1 2 3 4. Rồi, cái chân 5 6 nè. 5 6. Tiếp tục 1 2 3 4. Rồi chụm 5 6. Còn 2 chân móc, mỗi chân là một mũi móc đơn. Rồi và kết hàng. Rồi ở đây các bạn sẽ đưa len thừa hoặc là bông gòn các bạn nhét vô trước nha. Nãy mình quên kêu các bạn chuẩn bị bông gòn hoặc là len thừa gì cũng được hết á, tại vì cái này nó cần ít rồi các bạn. Hồi nữa lên thêm hàng cái mình sẽ đưa vô thêm nha. Rồi mình để nó qua bên như vậy đi. Đó các bạn, mình tạo được cái rãnh này nè. Bây giờ tới hàng móc thứ 6 chúng ta sẽ móc 3 chân móc đầu tiên, mỗi chân là một đơn. 1 2 3. Hai chân móc tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng mũi giảm. Y hệt như cái hàng thứ 5 vừa rồi, các bạn cũng sẽ móc là 3 mũi móc đơn liên tục và một mũi giảm, thêm 2 cụm nữa, và hai chân cuối cùng sẽ làm mỗi chân một mũi móc đơn. Đây các bạn, mỗi chân là một đơn nha. Và chúng ta trượt mũi kết hàng. Ở hàng móc thứ 7 các bạn sẽ móc cho mình một mũi xích. Cứ 2 mũi móc đơn liên tục chúng ta sẽ có thêm một mũi giảm ở bên cạnh, 2 đơn và một giảm. Rồi các bạn móc tới cuối hàng luôn nha. Còn 2 chân móc cuối cùng này các bạn, chúng ta cũng sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn và chúng ta sẽ trượt mũi, móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ nhồi len vô cái phần này hoặc là bông gòn nha. Bây giờ chúng ta sẽ còn lại 11 chân móc. Như vậy chúng ta sẽ bỏ qua cái chân móc đầu tiên này ha. Chúng ta sẽ dùng mũi giảm hết luôn nha các bạn. Các bạn sẽ móc ở chân móc thứ 2 và chân móc thứ 3, sử dụng mũi giảm nè. Một mũi này nè. Một mũi giảm tiếp tục. Kế bên chúng ta sẽ có được 5 mũi giảm nha. Mũi giảm thứ 3 rồi đó các bạn. Mũi giảm thứ 4. Mũi giảm cuối cùng thứ 5 nè. Rồi chúng ta sẽ trượt mũi. Trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên để mình kiếm nó coi. Đây nè. Nó làm như vậy cái mình dễ trượt đó các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt len luôn nha. Cắt ra dài dài xíu đi các bạn. Rồi các bạn sẽ kéo nó lên. Rồi nếu mà các bạn còn thấy nó còn cái lỗ hở thì các bạn sẽ nhồi thêm một ít bông gòn nữa vô đây nha.
Sau khi nhồi xong các bạn sẽ lấy kim khâu len và chúng ta sẽ xỏ qua cái phần len này ha. Và bây giờ xỏ vào cái nửa cái nhánh bên trong của chân móc đầu tiên, nửa cái nhánh bên trong của chân móc thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, và các bạn sẽ kéo nó lại. Và như vậy là chúng ta đã tạo được cái phần nhọn này nè các bạn. Bây giờ ở phía trên này nè mình thấy còn một cái lỗ trống á, bây giờ chúng ta sẽ đưa kim khâu lên phía trên luôn nha. Rồi chúng ta sẽ khâu nó qua đây đó các bạn. Rồi từ bên đây chúng ta sẽ đưa nó qua đây. Cái này nè các bạn làm mũi đơn ít á thì nó sẽ đẹp hơn ha. Cái này mình móc mũi đơn V, nhiều khi nhồi bông gòn vô cái nó có lỗ hở á, nó không đẹp bằng. Rồi bây giờ các bạn cắt len. Như vậy là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc thành công cái mẫu trái tim mini này rồi nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu trái tim này. Cưng quá. Vậy mình sẽ gặp lại các bạn ở cái clip trang trí trái tim này trên nôi sau nha. Mình hy vọng là các bạn sẽ luôn ủng hộ Mimi Handmade. Nếu mà các bạn yêu thích video này các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu trái tim này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.